Cuộc liên hoan nửa khuya sắp tàn, mà sao tình mình thêm chứa chan. Siết tay nhau mến chào lần cuối, viết cho nhau những dòng lưu niệm của những ngày trong quân trường mình sống yêu thương qua 9 tháng phong sương. Tuổi thư sinh đã qua mất rồi, giờ chỉ còn lại anh với tôi. Gắn trên vai chiếc lon chuẩn uy, sáng mai đây ra biệt kinh